Các bạn là bây giờ nhà mình là bán nhiều món như thế thì sao lại lựa chọn cái món lòng để tách riêng ra bán nhà hàng? Thì thật ra thì cái câu này bạn bè tớ cũng hỏi tớ rồi đấy. Thật ra thì lòng ấy thì tớ nghĩ là rất nhiều người thích. Bố mẹ chồng đều thích, mà con tớ một đứa con gái mới có 5 tuổi rất thích ăn. Mà tớ nghĩ là tớ mang cái sản phẩm lòng nó sẽ khác xuống một chút là sạch sẽ. Tớ mở theo kiểu nhà hàng. Mà giá thì tất cả mọi người đều có thể dùng được. Một phần nữa là tớ muốn nó làm khác đi so với các đơn vị khác. Bởi vì người ta nghĩ đến lòng ấy thì người ta nghĩ đến cái quán nó rất là bình dân. Nhưng mà tớ thì có thể là các bạn khác, các bạn đi cùng làm với tớ, hợp tác với tớ để làm cũng được. Và nó sạch sẽ, nó khác hẳn luôn. Và giá thì chỉ như các quán vỉa hè thôi. Là tớ mong muốn nó xuống như thế. Và tớ nghĩ là mở lòng xuống thì cái cơ hội thành công của tớ ban đầu khi khởi nghiệp bằng cái cửa hàng offline thì nó sẽ dễ dàng hơn. Là chủ của một trang mạng ẩm thực bán online khá phổ biến trên Facebook với hàng trăm ngàn lượt theo dõi cùng thực đơn phục vụ hết sức phong phú. Sự nhạy bén và nắm bắt nhanh chóng xu thế phát triển ẩm thực truyền thống là lý do cho sự ra đời của quán lòng này. Có một sự trùng hợp khá thú vị, liệu có phải là chú ý hay ngẫu nhiên? Những món ăn và cung cách phục vụ tại đây dường như là sự kết hợp từ những quán lòng khác nhau đã thành danh ở Hà Nội. Hôm nay mình dẫn các bạn đến một quán lòng nữa các bạn nhé. Quán lòng này thì nằm ở trong ngõ 50 Lương Thế Vinh. Đây, ngõ 50 Lương Thế Vinh đây. Đây rồi. Em ơi, chị Hiên có đây không? Có à? Giày mưa này không bỏ cái này vào đây là ướt hết áo. Hôm nay thời tiết đang nắng các bạn ạ, tự nhiên lại chuyển sang mưa. Các bạn nhìn thấy vẫn trời vẫn nắng này. Mà rõ ràng cũng rất là nóng nhá. Nhưng mà hạt mưa thì rất là nặng hạt. Chào bạn nhá. Bạn Hiên cũng là khán giả kênh của mình ý, thì bạn ấy cũng mở cái quán lòng này được khoảng nửa tháng thôi. Mình vào trong này trước nhá, tí nói chuyện sau nhá. Bạn ấy bán rất là nhiều món online và bạn bán thời gian khá lâu rồi. Tuy nhiên thì bạn ấy lại lựa chọn cái món lòng ấy để bạn ấy kinh doanh mở nhà hàng. Hôm trước mình có quay lòng Thúy Cảnh ở Hà Đông. Quán lòng đấy có một thứ rất là đặc biệt, đấy là người ta có một cái bát để người ta đun nóng ấy, để cho lòng nó nóng trong suốt cái quá trình mà mình ăn ấy. Và mình rất là ấn tượng với cái cách thức như vậy, bởi vì mình rất thích ăn đồ nóng. Tuy nhiên thì đối với cả những cái quán lòng dân dã thường thường người ta lại không làm như thế. Thì quán lòng của bạn Hiên này, bạn ấy lại làm theo một cái hình thức như thế khiến mình cũng cảm thấy rất là ấn tượng. Mà hôm đấy quay ở quán lòng đấy nhá, thì mình có nói rằng là rất là hiếm tìm trong cái khu vực nội đô những cái quán lòng dân dã mà lại làm theo cái hình thức như thế. Em ơi, ở đây có menu không? Dạ em chào anh. Anh ơi, bên em hiện tại là quán vừa mới mở nên là em chưa thể hiện menu, anh có thể nhìn qua các món và em tư vấn trực tiếp cho anh không ạ? À thôi thế để anh nhìn lên này. Dạ. Cháo lòng, tiết bún lòng, mì tôm lòng, tiết canh, set lòng 165.000. Set lòng 165.000 là Gồm có đầu lòng, tràng, dạ dày, rồi anh có thể ăn một cái set đấy được thưởng thức đầy đủ tất cả các món luôn. cho anh một set lòng đấy nhá. Cộng thêm là cho anh một cháo lòng này, một tiết này, một bún lòng. Mình gọi bún lòng bởi vì là bún lòng cũng không nhiều nơi bán ấy. Và mình có nhớ mình có quay một video bún lòng cách đây cũng khoảng tầm 4-5 tháng rồi thì ăn nó khá là ấn tượng. Không biết là quán ở đây thì như thế nào. Em cho anh bún lòng nhưng còn gì nó không nhiều. Nước ở đây thì có gì hả em? Dạ em có nước ngọt, coca hay là bia, rượu, các loại rượu ngâm. Vâng. Có trà đá không? Có nước vối đá. À, nước vối à? Thế thì cho anh một vối và em uống gì? Cho anh 2 vối nhá. Dạ 2 vối đá. Ok, anh cảm ơn. Thôi em kiểm lại cái đồ mình order ạ. Một set lòng, một cháo lòng. Đây là món xào dưa. Xào lòng xào dưa, lòng xào dưa. Cái đĩa này là bao tiền đấy? Đứa này là 95.000 bạn ạ. 2 người ăn là thoải mái. Làm nào xào để cho nó có độ tới vừa? Thật ra quan trọng là cái việc xử lý lòng và dạ dày trước. Xong bắt đầu với luộc sơ lên, chỉ sôi một chút là bọn tôi sẽ tắt bếp đi. Xong rồi chia suất ra cho khách. Tức là xào đảo qua dưa trước và xào lửa to, xong bắt đầu cho lòng và dạ dày vào đảo như này. Nó chỉ cần sôi khoảng vài 3 phút
thì bắt đầu tớ cho gia vị vào, bởi vì bản thân cái miếng lòng và miếng dạ dày đã được chín rồi và nó rất là dai giòn, chỉ cần là đảo này cho nó ngấm và nó có hưởng được cái vị chua chua của dưa thôi. Đây như này là xong, là tớ chỉ cần cho thêm rau như này. Một suất của tớ rất là nhiều rau, cái rau răm và cái hành này nó rất là hợp với cả dưa chua và lòng. Món này một ngày thì tớ cũng phải bán được khoảng 20-30 suất. Đấy là mình bán online hết đúng không? Tớ bán cả online, lượng khách ở đây vẫn còn đang ít thì có thể còn tớ mới với cả do dịch nữa. Cái hộp này rất là an toàn, nó đắt hơn hộp nhựa rất là nhiều, nhưng mà từ hôm mình dùng như này thì khách rất là hài lòng, vừa đảm bảo được độ ấm của sản phẩm, nó không bị và thứ hai là rất là an toàn. Cái món đây mình bán được nhiều nhất là món gì nhỉ Hiên nhỉ? Ở đây tớ bán nhiều nhất là một set lòng và nõn đuôi chiên. Nõn đuôi chiên thì khách nào cũng khen vì nó lạ. Hiên này tớ bảo là có nhầm không? Có nhầm không? Nõn đuôi nó dày dày, nó đâu có mỏng này nhỉ? Bạn làm nõn đuôi ăn bình thường ấy sẽ không hết tách hết cái mỡ lên. Nhưng mà khi mà tớ làm nõn đuôi chiên này bắt buộc tớ phải tách hết cái lớp mỡ đi. Thì nó chỉ còn mỗi cái lớp da thôi. Nhìn thì mỏng như này nhưng mà thực tế nó là nõn đuôi 100% luôn. Rồi thì nó khá đặc biệt. Thì nó mới rồi được vào nhân ở trong. Trong là có cuống họng này, thịt dại này, mỡ này, có cả đỗ xanh này. Đỗ xanh là đã được rang lên nhá. Có cả thịt này, rau răm này, rau húng. Ăn cái này nó vừa giòn và rất là thơm. Đa số khách ăn đều ăn quay trở lại rất là thích. Cho lửa nó bắt đầu sủi tăm một chút chứ không sôi hẳn. Mục đích là cái sủi tăm để cho sao cái mỡ có thể ngấm được cả lòng bên trong của cái miếng nõn đuôi này. Khi mà mình dán lên ý, cái mỡ đã ngấm vào trong rồi. Nếu mà để sôi ngay mà mình mới cho vào ấy thì cái miếng có thể nó sẽ giòn ở ngoài, đen ở ngoài bên trong và nó chưa chín. Sôi bao giờ nó chuyển thành một chút sang màu vàng là được. Vì cái nhân ý, bên mình cũng hất qua rồi. Nó đã chín sẵn rồi, bây giờ mình chỉ làm cho nó giòn lên. Như thế nó mới đảm bảo an toàn, nó không bị nhiễm khuẩn. Khi cái đồ mà nó chưa chín hẳn mình cắt đi là có thể nó bị nhiễm khuẩn. 30 giây 1 phút là sản phẩm rất là ngon. Mình để một tí này cho nó ngấm giòn tất cả dầu nóng luôn mà nó không bị cháy. Bà chủ cũng giỏi nhỉ, làm mấy năm mà quản lý mấy chục nhân viên. Các bạn ấy tự làm tốt và do các bạn nhân viên chứ còn. Nhưng mà bạn mở lòng này bạn có tự tin là khách hàng khen ngon không? Thật ra thì tớ mở được 1 tháng thì phải đến 95% khách hàng được khen. Khen là khen ngon, rẻ bổ và sạch sẽ. Thế thì tớ nói thật là tớ không dám khẳng định là lòng của tớ ngon nhất, vì là tớ cũng mới làm, cơ bản đồ cũng không được lấy ưu tiên. Nhưng mà nếu mà về ngon, sạch sẽ và giá hợp lý thì vì đấy là tiêu chuẩn ban đầu từ lúc tôi xuống offline rồi nên tớ cũng thấy là cái đấy là nó khá là tự tin. Tớ cũng đi học để đào tạo về món lòng này nên là nấu rất là sạch sẽ. Làm nào để chọn được lòng ngon hả Hiên? Thật ra thì lòng ngon ấy thì nó do kinh nghiệm, do mắt nhìn. Ví dụ như cái này là một cái miếng lòng bình thường nhưng mà nó khá là ngon vì nó khá là dày dặn. Mà thứ hai khi các bạn đi làm ấy thì người ta rất là sợ, người ta hay bỏ những cái phấn ở trong này. Tuy nhiên là nếu mà bỏ cái này thì miếng lòng không có giá trị gì hết. Nó sẽ bị đắng và có thể là nó sẽ bị dai. Nhưng mà mình để như này thì ăn nó bùi bùi, nó thơm. Thế còn ví dụ như dạ dày thì ví dụ đây là cũng dạ dày này. Thì chọn thì cái miếng dạ dày này cũng không phải là cái miếng hoàn toàn ưng nhưng mà cái phần này nó dày. Còn cái quan trọng trong cái khâu lòng này là khó nhất là khâu chế biến. Nhiều người bảo chế biến kiểu gì nó vẫn bị mùi. Nó vẫn bị mùi, nó hôi hôi, nhưng thật ra thì cho giấm, cho muối vào thì nó sạch một chuyện, nhưng mà cái quan trọng là lúc luộc. Bọn tớ lúc luộc lòng thì bọn tớ phải cho ít gia vị, có thể là cho thêm ít gừng hoặc là hành khô nướng. Nhiều người cũng biết là cái hành khô nướng nó rất là có tác dụng trong là làm vừa ngọt cái nước mà lại vừa hủy được cái mùi hôi của tất cả các nguyên liệu. Anh ơi cho em gửi đồ ạ. Anh ơi bát em đã trần cho mình rồi nhé. Ở sở vẫn còn hơi nóng nóng này. Vâng ạ, em gửi. Ở đây bia là có bia gì em nhỉ? Dạ có bia Sài Gòn và bia Hà Nội ạ. Cho anh Sài Gòn nhé. Vâng. Mình là cái thích ông Sài Gòn bởi vì Hà Nội uống nó như kiểu là nó có cái mùi thuốc ấy. Đây là nước mắm thông thường rồi. Đây là mắm tôm. Mắm tôm đây thì nó có cái màu khá lạ. Màu nó hơi kiểu như là nó nâu đỏ lên ấy, đặc sánh này. Bên trong là nó cũng cộm lên này. Mắm tôm rất đậm, ngon. Nó có nhiều cái tép tôm ấy. Cho anh ở cốc em nhé. Em ơi, cho anh hỏi này, mắm tôm ở đây kiểu là mình trưng qua rồi đúng không? Dạ vâng ạ, em đã trưng qua hành khô rồi là các gia vị của bên em. Bởi vì là mình thấy nó có cái cảm giác như kiểu của cái mắm tôm chín rồi. Anh cảm ơn nhé. Nhưng mà nó vẫn có cái vị thơm rất nhiều của tôm, chứ nó không kiểu là khi mà mình trưng lên ấy, thì là nó bị mất mùi của cái mắm tôm đâu. Đây là set lòng của mình ạ. Rồi, anh xin nhé. Các bạn có thấy giống cái kiểu set lòng của Thúy Cảnh không? Có lẽ là mình cũng chưa đi ăn nhiều hay sao, nên là mình không biết là còn quán nào ở trong Hà Nội món ăn ẩm thực dân dã mà người ta làm cái kiểu như này không. Mình nghĩ là làm cái này nó không quá khó đâu, đơn giản mua thêm một cái này thôi vào bên dưới này. Đấy, bên dưới người ta để một cái nến này. Một cái nến này có thể là 3-4 tiếng có thể ăn uống thoải mái luôn. Trừ khi hội nào đấy mà ngồi quá lâu thôi. Đây một set này là 165.000. Mình thấy là về cái số lượng là rất là đầy đặn luôn. Không thể là quán mới thì người ta bán giá cả nó cũng phải chăng. Ở đây là còn nõn đuôi này. Quên chàng này, ở đây có chàng non này, cuống tim, lòng non. Đây là gan này, gan trắng khá là đều, nó không bị tật nhiều ở trên cái miếng gan. Lòng già, miếng bé. Rồi
ta mới tráng xong nó vẫn còn nước ở trong này. Mỗi thứ một miếng đi. Cuống tim này. Ăn cái miếng gan này rất là ngon, ăn nó rất là mịn và nó không bị tật ấy, thơm. Nước mắm này người ta để nước mắm nguyên chất thôi, pha cái nước mắm này trước đã. Thực ra thì theo mình nghĩ rằng là nhà hàng nên pha sẵn một cái loại nước chấm ngon cho khách hàng, bởi vì có nhiều khách thì cũng không biết pha ấy. Mình thì bản thân mình khi mà mình pha cái nước chấm thì mình sẽ cho rất là nhiều ớt rồi. Các bạn mà pha như mình lại ăn rất là ngon luôn. Mình sẽ cho nó nhiều giấm một tí chứ mình không cho nó đậm. Nhiều bạn bảo là ăn với cả nước mắm nguyên chất thì là nó sẽ giữ được cái vị lòng ấy. Nhưng mà thực ra là các bạn cứ pha ngon luôn đi, bởi vì là mình nhai cái lòng nó dai lắm, nó nhai một lúc thì tất cả các cái nước chấm này nó đã mất hết cái vị nước chấm rồi, nó còn lại mỗi cái vị lòng thôi. Trừ khi là bạn nào như kiểu là nghiện cái vị lòng quá thì mình nghĩ là thôi thì chấm mắm nguyên chất thì cũng ok. Đây là cái miếng cuống tim này, mời các bạn nhá. Ăn cuống tim giòn lắm. Mình pha này mình thấy nó vẫn hơi đậm, giấm nó chua chua, nó khác lại cái vị lòng các bạn ạ. Mình cảm thấy là đỡ ngấy hơn. Rồi bên trong này mình thấy cái tỷ lệ tiết này, thịt này, mỡ này, rau này nó cũng hài hòa. Ăn nó ngậy ngậy, nó không bị nhiều tiết này. Đây có cái vị nổi bật của rau răm, thịt dài này, thịt dài mềm. Mời các bạn miếng này nhá. Ăn lòng tươi, ăn nó ngon, nó ngậy ngậy, miếng lòng nó không bị to các bạn ạ. Chính vì thế ăn vào nó rất là vừa miệng, cảm giác nó không bị quá nhiều mỡ ấy, nó không bị ngấy. Lòng vẫn có cái độ dai nhưng mà nó không bị dai nhanh nhách lên đâu. Mình nghĩ lòng này thì cũng bình thường. Có hôm nay mình gọi nhiều để review cho các bạn nhưng mà cái bàn này mình thấy nó hơi chật. Các bạn mà đi nhiều người có khi phải kê thêm cái bàn vào. Đây cháo 30.000 đây. Về cảm quan thì cái bát này màu sắc rất là đẹp. Cái số lượng so với cả cái giá 30.000 thì mình thấy là nó cũng không nhiều. Nhưng mà nhìn có nhiều tiết này mình thấy là rất là hấp dẫn này. Trong là có lòng già này, gan này. Số lượng lòng ở trong này mình thấy là cũng nhiều đấy, không ít đâu. Cháo vừa, không nhạt, không đậm. Mình rất thích cái kiểu mà cháo mà người ta nấu kiểu cháo hoa như này nhá. Ăn nó vừa có cái độ mát của cháo, độ loãng của cháo nhưng mà nó vừa có cái hạt. Cháo ngon các bạn ạ. Mình nghĩ là các bạn nên thử món cháo này. Bây giờ bắt đầu mình nhớ đến bia các bạn ạ. Ngon quá. Dạ vâng, ngon ạ. Ok, anh cảm ơn em. Cũng lâu lắm rồi mình không ăn cái bún lòng ấy. Từ cái lúc mà mình quay cái quán bún lòng ở Lò Đúc ấy, khi mà mình quay cái video đấy thì rất nhiều bạn hưởng ứng cái video đấy của mình, bởi vì là nó cũng là một trong những cái món khá lạ của Hà Nội ấy. Ô sao cái này nó có mở này, hai cái nó dính vào nhau. Này trong này là có tiết này các bạn này, miếng tiết này nói thẳng là mình không cần ăn mình cũng biết là nó rất là ngon rồi. Nhìn nó mịn như này chắc chắn là nó sẽ tan ở trong miệng luôn. Bún này, ở đây là có rồi này, có cả lòng già, lòng non này. Mình thử nước này luôn xem bún lòng này nào các bạn nhé. Hơi chua chua nhạt nhạt, kiểu là nó không có vị xương, không đậm đà. Mình nghĩ cái món bún này nếu mà các bạn ăn ngay từ đầu ấy, có thể là các bạn sẽ thấy nó bình thường, không có gì đặc sắc cả. Nhưng mà theo mình nghĩ rằng cái vị mà nó nhạt và nó hơi chua thanh này, sau khi mà các bạn đã nhậu xong, các bạn ăn xong lòng nọ kia thì các bạn ăn cái hương vị này thì mình lại thấy nó rất là phù hợp. Còn đối với mình thì mình không ấn tượng cái nước bún này lắm. Đấy, nó vỡ vụn ra luôn này. Tiết ở đây thì quá ngon luôn. Ăn nó giống hệt như là tiết ở Nam Đồng ấy. Lâu lắm rồi mình không ăn cái tiết mà nó mềm cái kiểu như này. Các bạn nhìn nó mịn này, không có gần như là đến một lỗ nhỏ trong tiết này. Này, rất là mềm luôn. Nhà hàng có quảng cáo cái món này ăn cũng ngon ấy, thì mình có gọi thêm cái món này có giá là 95.000 để cũng là review cho các bạn xem luôn. Cái này là món lòng xào với cả dưa đó. Ăn vào cảm nhận đầu tiên lúc đầu là nó hơi ngọt ngọt một tí. Nhưng mà cái lòng này nó dai là cái lòng luộc các bạn nhé, cảm giác nó khô hơn. Cảm giác là cũng dai hơn so với cả dạ dày luộc các bạn nhé. Mình cảm giác là nó rất là vừa vị và có thể là cái này chúng ta dùng để chúng ta chấm được. Đây là nước chấm. Mời các bạn nhé. Thực ra cái món này rất là hợp đối với cả những bạn mà ăn nhậu, bởi vì là cái dưa chua này nó sẽ làm cho các bạn nhậu rất trôi luôn. Mình hy vọng nó không bị quá chua.
Hơi chua so với cả mình kỳ vọng một chút, nhưng mà ăn nó cũng rất là ngon, nó không bị chua khé lên. Các bạn ơi, như vậy là mình cũng đã thưởng thức xong hết các món ở đây ấy. Theo như mình đánh giá nhá, đầu tiên là về cái set lòng chính mà mình giới thiệu trong cái video này thì mình thấy thực chất ra nếu mà nói về khía cạnh chất lượng thì mình thấy là cũng không quá đặc biệt đâu. Đấy, nhưng mà nó đặc biệt ở cái hình thức, có nghĩa là khi mà người ta làm theo cái dạng đun nóng như này ấy, thì khiến cho chúng ta ăn được cái miếng lòng nó nóng từ đầu đến cuối, thậm chí là đến bây giờ này mình ăn bắt đầu càng ngày nó càng nóng lên ấy. Cái nữa là về cái số lượng lòng ở đây ấy, so với cả kiểu phân khúc người ta mở nhà hàng có điều hòa máy lạnh và rộng rãi như thế này ấy, thậm chí là rẻ. Tí nữa mình sẽ hỏi chủ quán luôn là xem cái này người ta có ưu tiên cho mình hay không. Về bún ở đây thì mình ăn mình thấy là nó hơi nhạt, cái chất lượng lòng trong này mình thấy là cũng ok. Bún nó hơi nhạt nhưng mà nó có cái độ chua nhẹ ấy, ăn nó rất là mát, nó sẽ rất là phù hợp khi mà các bạn ăn sau cái món lòng này. Còn về cháo lòng đây nó rất là ngon luôn. Thứ nhất là người ta nấu theo cái kiểu như là cháo hoa ấy, nó vừa mát nhưng mà nó lại vừa có cái độ gọi là nó hơi lổn nhổn nhẹ nhưng mà lại mềm mềm của cháo một chút. Đặc biệt là bên trong này nó có tiết ăn rất là mềm luôn. Mình chấm 10 điểm cho cái phần tiết này luôn. Còn về cái món này theo mình nghĩ rằng là nó cũng không quá là đặc sắc. Về giá cả của nó thì mình thấy là có vẻ là nó hơi cao một chút, vì là bên trong nó không có quá nhiều lòng ấy, mà nó hầu hết là nó có nhiều dưa chua. Mắm tôm ở đây thì mình thấy là mắm tôm ăn nó còn rất là đặc trưng, bởi vì là không giống nhiều nơi khác là người ta làm cái mắm tôm sống ấy, thì ở đây là người ta đã trưng qua rồi, mình ăn mình cảm nhận mình biết ngay. Nhưng mà cái điều đặc biệt ấy là người ta trưng ở đây nó rất là vừa tới, khiến cho mình vẫn cảm thấy cái mức độ ngon của nó, cái độ ngọt của mắm tôm. Thì đấy là tất cả những cái nhận xét của mình. Để mình gọi bà chủ nhá. Bà chủ ơi, Hiên ơi, cho mình nhờ tí mấy. Bởi vì bạn này thì mình biết tên bạn ấy, bởi vì bạn ấy thứ nhất bạn liên hệ mình trước, cái thứ hai bạn là chủ của cái góc bếp cái gì nhỉ? Góc bếp Hoàng Lan. Đấy, cho mình hỏi nhá, mình những cái khác thì mình không nói, nhưng cái này mình thấy là cái số lượng lòng như này ấy, thì nếu như khán giả của mình mà đến đây ăn thì bạn cái số lượng có được như này không, hay là bạn ưu tiên cho mình đấy? Đây là mình cũng làm cho bạn như tất cả khách hàng hết. Khách hàng đến đây một set các thứ là như thế này luôn. Bạn có cam kết là khán giả đến đây ăn bạn cho đúng như này không? Cam kết 100% luôn. Ok. Tại vì là tớ làm kinh doanh thì tớ cũng quan điểm là cái gì nó phải đúng, chứ không phải ưu tiên cho bạn, cái khách đến là thấy ít hơn rồi. Đây là một set bình thường đấy bạn. Không có sự phân biệt ở đâu, và đồ cũng chỉ chọn rất là đồ rất là bình thường. Không ưu tiên cái gì ngon nhất, cái gì không ngon. Ok, thế tôi cảm ơn bạn nhé, tớ chỉ hỏi thế thôi. Ok. Thì lúc nói chuyện thì biết là bà chủ này bà bằng tuổi, và bà chủ này bà kiểu bà rất là thoải mái. Vào phát mình gặp phát là gọi luôn là bạn bè ông tôi luôn. Nói chung bà chủ bà khá là thoải mái trong vấn đề đấy. Mình cũng rất là thích như thế, vì bản thân mình cũng rất là thích cái kiểu xã hội, cái kiểu thoải mái nó như thế. Thì đấy là video của mình đến đây kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.